Bản tin COVID-19 ngày 19 tháng 8, 5.000 bệnh nhân ra viện, ca mắc mới gia tăng. Bộ Y tế cho biết trong ngày có 5.000 bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh, số ca mắc COVID-19 mới tăng gần 2.000 ca so với hôm qua, với 10.654 trường hợp. Tính từ 18 giờ 30 phút ngày 18 tháng 8 đến 19 giờ ngày 19 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 10.654 ca mắc mới, trong đó 15 ca nhập cảnh và 10.639 ca ghi nhận trong nước, với 6.407 ca trong cộng đồng. Như vậy, trong 24 giờ qua số ca mắc COVID-19 ghi nhận trong nước tăng 1.995 ca, riêng tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 694 ca, Bình Dương tăng 742 ca, Đồng Nai tăng 214 ca, Long An tăng 117 ca, Tiền Giang tăng 196 ca. Cụ thể, các ca mắc mới COVID-19 ghi nhận tại các địa phương gồm thành phố Hồ Chí Minh 4.425, Bình Dương 3.255, Đồng Nai 657, Long An 545, Tiền Giang 478, Đồng Tháp 185, Đà Nẵng 164, Khánh Hòa 151, Cần Thơ 134, Tây Ninh 102, An Giang 70, Vĩnh Long 60, Hà Nội 53, Trà Vinh 51, Nghệ An 45, Phú Yên 44, Bình Thuận 43, Sơn La 26, Quảng Nam 24, Bình Định 24, Kiên Giang 17, Quảng Ngãi 16, Quảng Trị 9, Bình Phước 8, Bắc Giang 7, Ninh Thuận 7, Hà Tĩnh 7, Hậu Giang 6, Thanh Hóa 6, Bắc Ninh 4, Nam Định 4, Quảng Bình 4, Hải Dương 2, Ninh Bình 2, Bạc Liêu 2, Thái Bình 1, Lạng Sơn 1. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 312.611 ca nhiễm, đứng thứ 72 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 169 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 3.180 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, cả nước ghi nhận 308.559 ca COVID-19, trong đó có 108.534 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 6 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Hải Phòng có 4 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Kon Tum, Hà Giang, Yên Bái, Thái Bình. Về tình hình điều trị, trong ngày có 5.000 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 120.059 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 660 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 27 ca. Ngày 19 tháng 8, tiểu ban điều trị của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận 380 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 307, Bình Dương 45, Long An 17, Cần Thơ 3, Bến Tre 2, Bình Thuận 2, Tiền Giang 2, Vĩnh Long 2. Đến nay, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam là 7.150 ca, chiếm tỷ lệ 2,3% so với tổng số ca mắc và tương đương với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới. Về tình hình tiêm chủng, đến nay Việt Nam đã tiêm được 15.922.537 liều, trong đó tiêm một mũi là 14.359.868 liều, tiêm mũi 2 là 1.562.669 liều. Trong ngày 19 tháng 8, Bộ trưởng Bộ Y tế chủ trì cuộc họp trực tuyến bàn các giải pháp phòng chống dịch COVID-19 với 4 tỉnh, thành phố gồm thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Đồng Nai, Bình Dương. Trong đó có nội dung thiết lập mô hình trạm y tế lưu động tại thành phố Hồ Chí Minh. Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh cũng ban hành kế hoạch hoạt động của trạm y tế lưu động với 389 trạm y tế lưu động để quản lý 50 đến 100 trường hợp F0 trạm để đảm bảo người dân được tiếp cận dịch vụ y tế khi có nhu cầu và phục vụ quản lý, điều trị, chuyển tuyến người bệnh tại cộng đồng. Ban hành hướng dẫn quản lý sức khỏe người nhiễm SARS-CoV-2 cách ly tại nhà, triển khai mạng lưới thầy thuốc đồng hành giúp tư vấn, giáo dục và chăm sóc sức khỏe cho người nghi nhiễm và nhiễm SARS-CoV-2 cách ly tại nhà, thành lập đội phản ứng nhanh COVID-19 cấp cứu ban đầu. Trong khi đó, trại thành phố Đà Nẵng cũng triển khai xét nghiệm COVID-19 cho người vào thành phố ngay tại chốt kiểm soát. Long An xây dựng kế hoạch sàng lọc người mắc COVID-19 cho tất cả người dân của 15 huyện, thị, thành phố trong toàn tỉnh từ ngày 20 đến ngày 31 tháng 8.